Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Anh Minh Audio của mình. Trong tập trước, sau khi cả đám võ giả chật vật lắm mới phá được cấm chế của ma trì, thì mới được mấy tên võ giả của 7 đại vương triều cho vào ma trì tu luyện 1 canh giờ. Nhưng khi 1 canh giờ qua đi, mấy tên võ giả của 7 đại vương triều đang định đuổi đám võ giả này ra ngoài, thì lúc này bọn họ mới phát hiện ra ma tinh trong ma trì đã bị ai lấy đi với một số lượng rất nhiều. Không những thế mà nước trong ma trì cũng bị giảm đi gần nửa. Trước tình hình đó, Chu Chính Thư nói với Lý Nguyên Thành là đi kiểm tra những trữ vật của cả đám võ giả, để xem kẻ nào là người lấy đi ma tinh. Mà khi bị võ giả của 7 đại vương triều chèn ép đến tình trạng này, thì liền khiến cho đám võ giả phổ thông kia không có kiêng nể gì nữa. Thế là cả đám liền hướng võ giả của 7 đại vương triều phát động công kích để xông ra ngoài. Thế là sau đó, ở trên quảng trường công kích như mưa rào bay loạn khắp nơi. Bởi vì do chênh lệch về số lượng, nên chỉ vài phút qua đi đã có hơn 10 tên võ giả của 7 đại vương triều bị đánh cho nổ tung, hóa thành huyết vụ bay đầy trời. Mà nhân cơ hội đó, đám võ giả phổ thông này liền chớp lấy thời cơ để lấy thêm ít ma tinh cùng với nước trong ma trì nữa. Cứ như vậy, trong ma trì dần trở thành một cái hồ cạn khô, rồi dần dần cũng không còn một viên ma tinh nào nữa. Thấy tình hình trước mắt, khiến Hoàng Thiên Kiêu, Chu Chính Thư và Lý Nguyên Thành tức đến sôi máu, rồi mấy người này cũng đều xông vào đám võ giả công kích. Mà người đầu tiên lao vào chính là Hoàng Thiên Kiêu, khi hắn đi đến đâu là võ giả ở đó bị hắn đánh cho nổ tung xác. Ngay sau đó, thì Chu Chính Thư và Lý Nguyên Thành cũng xông vào, thế là chỉ trong chớp mắt đã có hơn 20 tên võ giả ngã xuống. Cũng trong thời gian này, 4 tên nửa bước vũ vương của Đại Càn Vương Triều đã nhắm đến Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song từ lâu, vì thế lần này liền hướng hai người này xông đến tấn công. Mà Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song thấy thế, thì không ngần ngại cũng lao vào đối thủ ngay. Sau khi quyền chưởng va chạm, trong 4 tên võ giả của Đại Càn Vương Triều, thì có 2 tên bị đánh cho nổ tung, 2 tên còn lại thì bị trọng thương, phun ra một ngụm máu rồi cấp tốc lùi lại phía sau. Thừa thắng xông lên, hai người Đế Thiên Nhất cùng Lãnh Vô Song liền lao ngay vào đám võ giả của Đại Càn Vương Triều. Chỉ qua thời gian mấy lần hô hấp, đã có thêm 7 tên võ tôn bị đánh cho tung xác rồi. Mà một màn đồ sát của hai người này liền dẫn đến sự chú ý của Hoành Thiên Kiêu. Thế là ngay lập tức hắn lao nhanh đến chỗ Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, theo đó bàn tay hắn hóa thành chảo hướng hai người này cung kích tới. Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song thấy vậy, thì liền liên thủ hướng Hoành Thiên Kiêu đánh tới. Ngay khi hai bên va chạm, thì hai người bọn họ bị Hoành Thiên Kiêu đánh cho lui lại sau mấy bước, làm cho khí huyết trong người trở nên hỗn loạn. Thấy dưới một kích của mình mà hai tên kia không bị làm sao, khiến Hoành Thiên Kiêu cười quái dị, rồi lập tức thân hình hắn biến mất. Mà khi hắn xuất hiện thì đã ở trước người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, rồi dựa vào tốc độ của mình, Hoành Thiên Kiêu điên cuồng công kích hai người này. Bị Hoành Thiên Kiêu công kích không ngừng nghỉ như vậy, khiến cho Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song chống đỡ rất chật vật, làm cho trên thân hai người xuất hiện rất nhiều vết thương. Mấy tên võ giả của Đại Càn Vương Triều cũng nhân cơ hội này xông đến phát động công kích. Mà dưới cả đống võ giả tập trung đánh hội đồng như thế, thì Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song rất nhanh rơi xuống hạ phong. Quay trở lại với đám phổ thông võ giả kia, chỉ qua một hồi chiến đấu đã khiến nhân số của bọn họ giảm đi 1/3. Nhận thấy dù có đánh nữa cũng không có khả năng thắng được, thế là cả đám liền hướng phía ngoài thông đạo lao nhanh ra. Nhưng mà không biết từ lúc nào, Lý Nguyên Thành đã bố trí xong một cái đại trận vây khốn cả đám ở bên trong, khiến đám võ giả này không có cách nào rời đi được. Về phía Tần Trần, theo như dự định lúc trước của hắn, thì đợi đến khi hỗn loạn hắn sẽ âm thầm đưa hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song rời đi. Nhưng mà hiện tại tình thế phức tạp thế này, với lại Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song đang bị đám người Hoành Thiên Kiêu đánh cho không có sức hoàn thủ thế kia, thế là Tần Trần liền lao đi cứu hai người này trước rồi tính tiếp. Mà lúc này, hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song đã bị đánh cho máu me đầy người. Khi nhận thấy hai tên này không có sức hoàn thủ nữa, thì Hoành Thiên Kiêu liền thi triển ra sát chiêu cuối cùng. Thế là một đạo huyết mạch chi lực được hắn thi triển ra, theo đó có 2 đạo vệt đen nhanh chóng lướt qua hư không, trong chớp mắt đã xuất hiện trước người của Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song rồi. Ngay lúc hai người cảm giác cái chết đã cận kề, thì lúc này có một đạo vệt sáng lướt qua ngăn cản lại 2 vệt đen kia, rồi sau đó là thân ảnh Tần Trần đã xuất hiện ở bên cạnh Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song. Trông thấy sát chiêu của bản thân lại bị người khác dễ dàng ngăn cản như vậy, Hoành Thiên Kiêu liền hướng mắt đến người vừa tới rồi lạnh giọng hỏi, ngươi là ai? Tần Trần nghe vậy thì lạnh lùng nói, ngươi chính là Hoành Thiên Kiêu của Đại Vĩnh Vương Triều, là một trong thập đại tân tú của Bách Triều Chi Địa sao? Nghe Tần Trần nói vậy, Hoành Thiên Kiêu nhìn qua đại ấn màu đen đang trôi nổi trong tay Tần Trần, rồi hắn ngưng trọng nói, các hạ là ai, đến từ vương triều nào,
Vì sao ta lại chưa thấy qua các hạ bao giờ? Nghe Hoành Thiên Kiêu hỏi thế, Tần Trần cũng không có trả lời hắn, mà lại âm thầm truyền âm cho Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song nói. Hai người các ngươi ở phía sau ta, để sau khi ta giết chết tên Hoành Thiên Kiêu này, thì các ngươi nhanh chóng đi đến địa phương khác. Nói xong, Tần Trần liền huy động đại ấn hướng phía Hoành Thiên Kiêu đập tới. Thấy Tần Trần căn bản không có để ý tới mình mà trực tiếp động thủ luôn, khiến cho Hoành Thiên Kiêu giận tím mặt. Rồi tay hắn vung lên, theo đó là hai đạo vệt đen khi trước liền xuất hiện, rồi hướng đại ấn của Tần Trần đánh tới. Nhưng mà hai vệt đen này vừa xuất hiện, liền bị một cổ kinh khủng không gian áp chế lực từ đại ấn kia truyền đến, làm cho tốc độ của hai đạo vệt đen này trở nên trì trệ đi rất nhiều. Rồi sau đó, hai đạo vệt đen kia cùng với đại ấn va chạm, lập tức hai đạo vệt đen kia liền bị đại ấn đánh cho vỡ tan. Mà ngay khi công kích của Hoành Thiên Kiêu đã bị phá, Tần Trần một lần nữa huy động đại ấn hướng chính người Hoành Thiên Kiêu đánh tới. Mà dưới thế công kia của Tần Trần, thì Hoành Thiên Kiêu điên cuồng gào lên nói, dừng tay, ta là người của Đại Vĩnh Vương Triều, các hạ đến tột cùng là ai? Mà lời nói vừa dứt, thì đại ấn cũng đánh tới người hắn, ngay lập tức cánh tay phải của Hoành Thiên Kiêu bị đập nổ thành huyết vụ. Rồi Tần Trần lại tiếp tục huy động đại ấn hướng Hoành Thiên Kiêu đánh tới, với ý đồ muốn đập chết hắn ngay lập tức. Về phía Hoành Thiên Kiêu, bị Tần Trần dọa cho sợ tè ra quần như thế, thì hiện tại hắn đã không còn dũng khí để đánh với Tần Trần nữa. Thế là ngay lập tức hắn lấy ra một tờ độn không phù, rồi trong nháy mắt liền kích phát ngay. Mà khi đại ấn nện xuống, thì Hoành Thiên Kiêu cũng đã được độn không phù truyền tống đến một chỗ khác rồi. Trông thấy Tần Trần có thể đuổi được Hoành Thiên Kiêu chạy trốn, làm cho đám võ giả phổ thông vui mừng ra mặt. Còn về phía mấy tên võ giả của Bảy Đại Vương Triều, khi trông thấy một màn này thì trên mặt đều hiện lên vẻ khiếp sợ. Còn về phía Tần Trần, sau khi dọa cho Hoành Thiên Kiêu phải chạy trốn, thì hắn lại lần nữa huy động đại ấn hướng đại trận của Lý Nguyên Thành đập tới, rồi hắn lớn tiếng nói, chư vị, mau theo ta đánh ra ngoài. Mà Lý Nguyên Thành, khi thấy Tần Trần can đảm phá trận pháp của mình thì hắn cười lớn nói, chư vị, tên này thực lực không giống bình thường, chúng ta trước tiên liên hợp trận pháp để giết tên này trước. Lời nói Lý Nguyên Thành vừa dứt, thì đại ấn của Tần Trần cũng đã nện lên trận pháp của hắn, theo đó trận pháp này rung chuyển một lúc, rồi từng đạo vết nứt bắt đầu xuất hiện. Một ấn vừa đập nứt trận pháp, Tần Trần lại huy động đại ấn lần nữa, hướng một vị trí khác của trận pháp đập xuống. Thấy thế, Lý Nguyên Thành sắc mặt đại biến vội vàng hét lên nói, các vị nhanh chóng xuất thủ, tuyệt đối không để cho người này phá vỡ trận pháp. Mà trong lúc đó, hắn cũng nhanh chóng tu bổ vị trí trận pháp mà Tần Trần vừa đập nứt. Nhưng mà trận pháp tu bổ chưa được bao nhiêu, thì đại ấn của Tần Trần lần thứ hai lại đập xuống, theo đó trận pháp hoàn toàn bị phá tan. Ngay khi trận pháp vừa bị phá vỡ, thì gần trăm tên võ giả mừng như điên cấp tốc hướng bên ngoài thông đạo lao ra. Còn về Tần Trần, sau khi phá xong đại trận, hắn liền bảo hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song theo sát sau mình, rồi cũng nhanh chóng dẫn đầu lao ra. Mà dưới một đường lao ra của Tần Trần, thì những tên võ giả nào của Bảy Đại Vương Triều đứng ra ngăn cản đều bị hắn đánh cho nổ banh xác. Đứng ở cách đó không xa, Chu Chính Thư thấy Tần Trần tàn sát nhiều võ giả của Bảy Đại Vương Triều như thế, thì liền lấy ra một cái kim bát rồi hướng phía Tần Trần ném tới. Thấy vậy, Tần Trần liền huy động đại ấn hướng phía kim bát này đập tới. Sau đó, đại ấn và kim bát va chạm với nhau liền phát ra một tiếng nổ kinh người, rồi chỉ thấy kim bát bị đánh bay ra ngoài, kim quang trên thân của nó chỉ ảm đạm đi một chút. Trông thấy kim bát ở dưới công kích của đại ấn không bị làm sao, Tần Trần liền biết đó là một món bảo vật, thế là lòng ham muốn bảo vật trong hắn lại nổi lên. Rồi hắn truyền âm bảo hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song rời đi trước, còn bản thân thì liền phóng ra một cổ tinh thần lực nhanh chóng xông vào kim bát. Tinh thần lực vừa xâm nhập vào trong kim bát, Tần Trần liền phát hiện ở trong đó có rất nhiều cấm chế, không những thế mà còn có một đạo tinh thần ấn ký mà Chu Chính Thư lưu lại. Thế là ngay lập tức, Tần Trần liền xóa đi tinh thần ấn ký của Chu Chính Thư, rồi yên dấu tinh thần ấn ký của bản thân lên trên đó. Nội dung tập này đến đây là hết rồi. Mọi người đừng quên cho mình xin một like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra thêm video mới nha.